rồi. Có seafood.
ơn bà nhá. Văn ơi, Văn Anh ơi, ăn cơm lam không? Với 5.000 một ống chị ạ. Chị lấy ống nào? Xin chị túi vừng. À đây túi vừng rồi. À chị bán cơm lam là ăn lấy 1-2 ống ủng hộ Dạ chị. mày không? Đây. Em lấy ống nào lấy 15.000 một ống. Thôi rồi. Cho cháu xin cái giấy cái gì? Túi vừng đây. Đi bán nốt, nắng quá. Cho bán cơm lam ạ. Bác. Cho bán. Bán cái gì đấy? Con bán cơm lam chú ơi. 2 này. 2. Dạ. Cảm ơn chú nhá. Vâng. Vâng ạ. Đây muối vừng ạ. Đúng rồi. Dạ. Dạ. Bà ơi. Bà. Bà mua cơm lam không bà ơi? Vâng. Vâng. Đừng có cắn tôi nhá. Đừng có cắn tôi. Mua đi vài chục túi. Cháu làm không ấy? Có thấy mày quay cái kia đang làm bảo con này nó cũng làm. Tiền túi đây. 15.000 một ống ạ. Vâng, cháu xin. Đây cơm muối vừng đấy ạ. Cơm lam phải có muối vừng ngon Vâng. gì. Đi vào nhà. Chào cô chú nha, cháu đi đây. Ôi cho thật à? Dạ. Bà trông chó cho cháu cây nào? Bà ra mua cơm lam. Lấy cho cháu ống cơm lam. Đấy. Lấy 2 ống nhá. Vâng. Bao nhiêu một ống? Có bán 15.000 một ống cô ạ. Đây 2 ống này. Rút đi thì lấy 3 ống. 3 ống thì 3 ống con. Đây muối vừng đây cô ạ. Ăn luôn cả muối vừng à? Vâng, con làm luôn muối vừng để chấm luôn. Chị ở nhà không à? Gọi mãi không thế. Đúng rồi mẹ. Cơm lam bà. Cơm lam đây cháu đang bán cơm lam. Bà lấy lốt cho cháu nhá. Cái này gạo nếp. Đây muối vừng đây nhá bà nhá. Cái nút nó bị rời, tôi chả cần đâu. Tí ở đây. Vâng, cái này muối vừng.